Gửi tình yêu, Đoàn Thị Lan Luyến. Nếu ta gửi tình yêu vào một nơi chân thật, thì tình yêu của ta sẽ thành hương thành mật. Gửi tình yêu vào đất, được hoa trái đầy cành. Gửi lên trời cao rộng, sẽ được ngọn giáo xanh. Ta trao cả cho anh một tình yêu cháy bỏng, như một cánh buồm sinh hiến mình cho biển rộng. Ta đã gửi cho anh một con tim rào rạt, và anh trả cho ta nỗi buồn đau tan nát. Ta muốn ôm cả đất, ta muốn ôm cả trời, mà sao không yêu trọn trái tim một con người.